Mừng xuân Quý Mão, phúc lộc dồi dào, em xin giới thiệu một chiếc máy hàng miệng túi mini cầm tay công nghệ cao của Nhật Bản, chất hàng diệt đảm bảo an toàn cho sức khỏe, dễ dàng hàng nhiều loại bao bì như bao ni lông, túi bóng, túi snack, nhanh chóng sau một lần vuốt. Đồ ăn và bánh kẹo Tết này sẽ được bảo quản tươi và lâu hơn nhờ chất lượng hàng kín hoàn toàn, bất chấp cả không khí. Bảo bối xinh xẻo đa dạng màu sắc để chị em lựa chọn theo sở thích. Đặc biệt, khác biệt bởi một mặt từ tính, để dán lên tủ lạnh là còn gì phải chê. Ngoài ra, hiệu năng cao nên sử dụng liền 2 tháng chỉ với một cặp pin. Em nó vừa sử dụng pin lại nhỏ gọn cất trong túi xách mang đi làm, đi chơi rất là thuận tiện. Cùng nhau đón Tết tiết kiệm và an tâm. Mừng Tết đến, vừa giảm giá 35% lại có nhiều combo ưu đãi, ngần ngại chi nữa hãy đặt hàng ngay. Hàng đảm bảo chính hãng, thanh toán sau khi nhận hàng và đổi trả nếu lỗi nhà sản xuất.